Có những đêm ngồi rất yên, thân bất động, mà trong lòng không yên. Một câu hỏi không ai gọi tên, như bụi phủ gương cũ, nhưng ai cũng từng chạm phải. Nếu đời đã được định sẵn, vậy cố gắng để làm gì? Nếu đời do mình quyết, vì sao vẫn có lúc bất lực, như chiếc lá mỏng cuối mùa, trôi không biết về đâu? Con người thường sống giữa hai bờ đối nghịch. Một bên muốn tin mình tự do, muốn tin mỗi bước chân đều do ý chí lựa chọn. Một bên lại thấy đời như dòng nước lớn, đẩy đi, cuốn tới, không hỏi ý người chèo lái. Khi thuận lợi nghĩ mình tài trí, khi lỡ bước đổ cho số mệnh. Giữa được và mất, giữa thành và bại, tâm trí xoay vòng như lá khô giữa xoáy gió sâu. Nhưng có lẽ vấn đề không nằm ở chỗ tin hay không tin số phận, cũng không nằm ở chỗ trời cao có an bài hay không. Điều chưa từng được nhìn thẳng là ai đang thật sự cầm bánh lái trong những khoảnh khắc quyết định, là hoàn cảnh, là vận trời, hay là những thói quen âm thầm của tâm, một phần rất sâu trong chính mình chưa từng được soi tới. Có những người cả đời truy hỏi tương lai mà chưa từng hỏi ai đang sống thay mình trong từng phản ứng nhỏ nhất. Và có những ngã rẽ được gọi là định mệnh, thực ra chỉ là dấu chân cũ, vì không đủ tỉnh táo để thấy mình đã chọn từ rất lâu. Câu hỏi đời tôi do ai quyết không phải để tranh biện, nó là chiếc gương soi, không phải để trách, mà để nhận ra có thể từ trước đến nay không phải trời đang viết, mà là tâm chưa từng tỉnh, một phần vô hình trong chính mình đang lặng lẽ đặt từng nét bút. Nhưng con người hiếm khi thấy cây bút ấy, chỉ thấy những gì đã thành hình, rồi vội đặt tên cho đường đời, mà không hỏi nét đầu tiên khởi từ đâu. Con người thường không sợ số phận, chỉ sợ mình không nắm được tay lái đời mình. Vì thế, 3 niềm tin được dựng lên như cột gỗ tạm giữa dòng lũ lớn. Niềm tin thứ nhất, mọi thứ do trời an bài. Nghe có vẻ an ổn như trú dưới mái hiên số mệnh, như thể đã có bàn tay vô hình sắp đặt từng bước đi. Khi thất bại dễ thở hơn, khi lỡ dở đỡ day dứt, nhưng ẩn sâu trong đó là sự buông tay rất khẽ. Không còn hỏi mình đã sống thế nào, chỉ hỏi trời muốn gì ở mình. Dần dần, ý chí mòn đi như đá dưới dòng nước chảy. Niềm tin thứ hai, tất cả do tôi quyết, nghe đầy khí lực, như người siết chặt dây cương giữa ngựa dữ. Không tin trời, không tin mệnh, chỉ tin ý chí. Nhưng càng siết chặt càng mỏi, càng muốn kiểm soát, càng bất an. Vì đời không phải cỗ máy thuận theo một bàn tay đơn lẻ, và khi thực tại không thuận theo dự tính, tâm dễ vỡ như sứ mỏng gặp lửa già. Niềm tin thứ ba, tôi xui nên đời vậy. Không đổ cho trời, không nhận về mình, chỉ lặng lẽ khoác lên thân một chiếc áo phận bạc. Từ đó mỗi biến cố trở thành bằng chứng, mỗi thất bại trở thành định danh. Không còn nhìn sự việc như nó là, chỉ nhìn qua lăng kính đã phủ sẵn màu tro tối. 3 niềm tin, 3 cách giải thích, 3 lối tự trấn an. Nhưng ở một tầng rất sâu, cả 3 đều rời tay khỏi sự tỉnh biết, hoặc giao cho trời, hoặc giao cho tôi, hoặc giao cho hoàn cảnh. Chưa ai hỏi trong khoảnh khắc phản ứng, trước một lời xúc phạm, một cơ hội, một cám dỗ, tâm đã nghiêng về đâu trước khi lý trí kịp lên tiếng. Không phải trời, không phải vận xui, cũng không phải học thuyết tự do, mà là dòng tập khí cũ đã lặp đi lặp lại đến mức tưởng như bản chất. Con người gọi đó là số phận, chỉ vì chưa từng nhìn kỹ dòng chảy ngầm của tâm đang vận hành dưới từng ý nghĩ nhỏ nhất. Và khi tầng bề mặt chưa được soi, mọi bàn luận về vận mệnh chỉ là tiếng nói vang trên mặt nước sâu, ồ nào mà không chạm đáy. Muốn chạm đáy dòng nước phải lặn xuống đủ sâu, và cổ nhân đã lặn rất lâu trước khi nói. Có những dòng tư tưởng không trả lời bằng khẳng định, chỉ mở ra một trục soi sâu, đủ lặng để tự thấy. Lão Tử không nói về số phận như một bản án, cũng không nói về tự do như quyền lực tuyệt đối. Trong mắt đạo gia, trời đất có quy luật. Xuân sinh, hạ trưởng, thu liễm, đông tàng. Nước chảy về thấp, mây tan khi đủ duyên, không có bước nào vô cớ, nhưng cũng không có kịch bản khắc sẵn cho từng người. Con người không tạo ra con sông, nhưng có thể chống dòng hoặc thuận nhịp nước. Thuận không phải buông mình trôi. Nghịch không hẳn là sức mạnh, chỉ là hiểu được thế vận hành, rồi đặt thân tâm đúng mạch chảy của đạo. Đạo không ép ai,
Chỉ người không hiểu đạo mới tự làm mình trao đạo. Vì thế, Đông Phương không hỏi trời đã định gì cho ta, mà hỏi ta có đang đi nghịch dòng vận hành hay không? Khổng Tử không phủ nhận thiên mệnh, nhưng thiên mệnh không phải xiềng xích số phận. Sinh ra ở đâu không tự chọn, gặp thời nào không tự định. Có người sinh giữa loạn lạc, có người lớn lên trong thịnh thế, có kẻ ở bậc thấp, có người nắm quyền cao. Đó là trời đặt vị trí. Nhưng vị trí không viết thay nhân cách. Giữa nghịch cảnh vẫn có thể giữ lễ, trong quyền lực vẫn có thể giữ chính. Hoàn cảnh là khung gỗ, nhân cách là nét mực. Nếu đổ hết cho mệnh, con người đánh rơi trách nhiệm. Nếu phủ nhận hoàn cảnh, con người rơi vào ảo tưởng. Nho ra nhìn đời như bàn cờ đã bày thế trận, quân cờ không chọn được nơi đặt xuống. Nhưng nước đi tiếp theo chưa từng bị ép buộc. Trời cho chỗ đứng, người tạo giá trị. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đi xa hơn cả câu hỏi trời hay người. Không tìm đấng an bài, không tìm ý chí tối cao, chỉ nhìn thẳng vào tâm. Không ai viết số phận, chỉ có ý niệm khởi sinh, cảm xúc lay động. Hành vi lặp lại, lặp lâu thành thói quen sâu thành tập khí dày thành nghiệp lực. Nghiệp không phải hình phạt, mà là dòng quả tự trổ từ nhân đã gieo. Hôm nay gặp điều trái ý, không phải trời giáng họa, chỉ là hạt cũ đủ duyên nảy mầm. Nghe tưởng nặng mà thật ra rất nhẹ, vì không có bản án vĩnh viễn, và nếu nghiệp do mình tạo thì cũng có thể tự mình chuyển hóa. Không bằng cầu xin, mà bằng tỉnh thức từng ý, thanh lọc từng hành, giữ sạch từng lời ngay trong hiện tiền. 3 dòng nhìn, 3 lối mở. Đạo gia soi quy luật lớn, Nho gia soi trách nhiệm nơi vị trí, Phật gia soi căn nguyên nơi tâm. Không ai nói đời hoàn toàn do trời, cũng không ai nói đời hoàn toàn do cái tôi. Họ chỉ về một tầng sâu hơn. Đời là giao điểm giữa hoàn cảnh và cách tâm đáp lại hoàn cảnh ấy. Và nơi giao điểm đó, số phận không phải vách đá cố định, mà là dòng nước đổi hướng khi nhận thức xoay chiều. Ai thấy được tầng này sẽ không còn tranh luận tin hay không tin vận mệnh. Chỉ lặng lẽ hỏi trong từng ý niệm nhỏ mình đang gieo gì cho ngày mai, nhưng gieo ở đâu nếu không phải ngay trong khoảnh khắc này? Và ai gieo nếu không phải chính tâm đang động? Sau khi đã nhìn qua trời, qua hoàn cảnh, qua nghiệp duyên, còn một tầng rất gần mà rất ít ai dám soi, không phải vì khó hiểu, mà vì quá gần. Con người thường nói, hoàn cảnh khiến tôi như vậy, người khác làm tôi tổn thương, thời thế đẩy tôi đến đây. Nhưng giữa hoàn cảnh và hành động, giữa lời người và phản ứng của mình, có một khoảnh khắc rất mỏng, mỏng như sợi tơ giữa hai nhịp thở, mỏng đến mức không tỉnh sẽ không thấy. Trong khoảnh khắc ấy, không có trời, không có số phận, không có ai ép buộc, chỉ có tâm vừa nghiêng về một phía, hoặc theo lối cũ, hoặc dừng lại một nhịp. Con người phần lớn không sống bằng lựa chọn, mà sống bằng đà quen của tâm. Bị chạm tự ái, liền nổi giận, gặp bất an, liền phòng thủ, thấy lợi lộc, liền tham cầu, gặp mất mát, liền oán trách. Mọi thứ diễn ra rất nhanh, như gió lướt qua cỏ khô, rồi gọi đó là tính cách, bản chất, số phận. Nhưng nếu soi kỹ, tính cách chỉ là đường mòn của phản ứng cũ, và đường mòn ấy được tạo ra bởi những lần không kịp tỉnh ra. Không phải trời quyết, không phải mệnh viết, không phải hoàn cảnh ép, mà là độ sáng của tâm trong từng sát na sống. Tâm mờ, cảm xúc kéo đi. Tâm vừa sáng, thấy sóng đang dâng. Tâm đủ lặng, không còn bị sóng nhận là mình. Ở đó, một khe sáng mở ra. Cùng một biến cố, hai người rẽ hai nẻo. Một người lặp lại nỗi sợ cũ, một người bước qua. Một người khắc sâu vết thương, một người hóa nó thành hiểu biết. Khác biệt không ở vận mệnh, mà ở ai thấy được tâm mình trước khi nó cuốn đi. Có những ngã rẽ lớn của đời không sinh từ quyết định lớn, chỉ sinh từ một lần không theo phản xạ cũ. Nhưng vì phần lớn sống trong mê lặng, nên mỗi phản ứng nhỏ nối tiếp nhau, dệt thành đường dài. Rồi ngoảnh lại, ngỡ có bàn tay vô hình vẽ sẵn bản đồ. Kỳ thực, bản đồ ấy được vẽ bằng vô số lần không tỉnh. Vậy ai đang quyết đời ta? Không phải thế lực ngoài thân, mà là tâm đang sáng hay đang tối. Tâm mê, đời cuốn đi. Tâm tỉnh, đời bắt đầu đổi hướng. Không cần trách trời, không cần đổi người, không cần chờ thời thế. Chỉ cần một điểm tỉnh thức nhỏ, không còn tắt nữa trong chính mình. Chỉ tiếc rằng phần lớn đời người trôi đi trong những lần tâm không kịp sáng.
và từ đó một con đường quen được lặp lại vô số lần. Có một sự thật không êm tai, nhưng nếu không nghe sẽ mãi soi lầm chỗ gốc. Đời không được viết sẵn, nhưng đời được khắc dần bởi những gì lặp mỗi ngày. Không ai trói bằng sợi dây vô hình, chỉ có những vòng quen của tâm quấn chặt từng ý nghĩ. Sáng dậy với nỗi lo cũ, gặp người bằng ánh nhìn cũ, đối diện khó khăn bằng lối phản ứng cũ. Ngày nối ngày như bánh xe lăn trong rãnh sâu, rồi gọi đó là số phận. Không phải mệnh trói, mà là phiên bản cũ của chính mình, chưa từng chịu rời đi. Phiên bản ấy được dệt từ ký ức, từ vết thương chưa hiểu thấu, từ niềm tin chưa từng soi lại. Nó phản ứng rất nhanh, nó phòng vệ rất mạnh, nó quen đến mức được gọi nhầm là ta. Và khi đời không đổi, thay vì hỏi tâm mình có đang khác đi chưa, lại hỏi vì sao trời không thương. Có người cầu đổi vận, có người tìm ngày tốt, có người chờ bước ngoặt lớn. Nhưng rất ít ai lặn xuống đủ sâu để thấy một điều. Nếu hôm nay vẫn nghĩ như cũ, vẫn phản ứng như cũ, vẫn chọn như cũ, thì ngày mai làm sao khác được. Sự thật không làm người dễ chịu, nó rút lại chiếc gậy đổ lỗi, nó dỡ bỏ chỗ nương ngoài thân. Nhưng chính nơi đó, một cánh cửa thật sự mở ra. Vì nếu đời không bị khóa bởi mệnh thì không có xiềng nào không tháo được. Nếu chính thói quen vẽ nên quỹ đạo, thì chỉ cần một đổi thay nhỏ trong tâm hành, đường đời đã bắt đầu nghiêng sang hướng khác. Không ồn ào, không tức thì, nhưng đủ để một vòng lặp khép kín hóa thành dòng chảy mở. Sự thật khó nuốt vì nó trả trách nhiệm về tay mình, nhưng cũng chính nó trả lại quyền lực đã bỏ quên từ rất lâu. Nhưng quyền lực ấy không trở về bằng ước muốn lớn, nó trở về trong một khoảnh khắc rất nhỏ. Không phải một ngày đặc biệt, không phải một biến cố lớn, chỉ là một khoảnh khắc nhỏ như hạt sương đầu cỏ. Khi cảm xúc vừa dâng nhưng không lập tức nói theo nó. Khi cơn giận vừa khởi nhưng không để nó dẫn lời. Khi nỗi sợ vừa chạm nhưng không vội lùi bước như cũ. Khoảnh khắc ấy nhỏ đến mức người còn bận rộn với mình sẽ không nhận ra. Nhưng chính nơi đó dòng cũ chợt khựng lại. Tỉnh thức không phải điều huyền nhiệm, chỉ là ánh sáng soi kịp ngay khi tâm vừa động. Thấy mình đang buồn, thấy mình đang hơn thua, thấy mình đang muốn chứng tỏ, thấy mình đang tìm chỗ ẩn thân. Chỉ thấy, không thêm lời biện hộ, không vội phủ nhận, không chạy theo. Giữa thấy và làm bỗng có một khoảng lặng. Khoảng lặng ấy không lớn, nhưng đủ để đổi hướng. Đó là tự do. Tự do không nằm ở chỗ được làm mọi điều mình muốn, mà ở chỗ không còn bị lôi đi bởi điều vừa khởi trong tâm. Khi một người bắt đầu quan sát cảm xúc thay vì đồng hóa với nó, chọn một đáp lại mới thay vì theo lối mòn, sống có biết thay vì sống theo đà quen, thì vận mệnh không còn đứng yên như trước. Không phải hoàn cảnh đổi ngay, không phải người khác đổi tức thì, nhưng cách đáp lại đã khác. Và khi cách đáp lại khác, nhân đã khác, quả cũng dần khác. Một lần không nổi nóng giữ được một mối duyên. Một lần không tự hạ mình bước qua một cánh cửa. Một lần không lùi lại, mở ra một lối đi. Những đổi thay lớn không vang động, chỉ là những xoay chuyển rất nhỏ được thực hiện trong sáng biết. Mỗi lần tỉnh là một lần không trao quyền cho thói quen cũ. Mỗi lần tỉnh là một lần, một sợi ràng buộc tự rơi xuống. Dần dần đường đời không còn là vòng lặp khép kín, nó thành một hành trình có hướng, do tâm sáng dẫn đường. Không ai nghe thấy tiếng xoay ấy, không có pháo nổ, không có tuyên bố. Chỉ tự mình biết, từ khoảnh khắc đó, đời không còn hoàn toàn cũ. Vì người đang sống trong đời đã thôi ngủ quên, và khi một người thôi ngủ, cả con đường cũng đổi hình. Đời rộng, trời cao, hoàn cảnh đổi thay từng ngày. Có những điều không chọn được lúc sinh ra, có những khúc quanh đến không hẹn trước. Nhưng giữa trời và đất, giữa được và mất, luôn có một nơi lặng lẽ cầm tay lái, không ở ngoài, ở nơi tâm đang nghiêng. Trời bày hoàn cảnh, tâm dẫn hướng đi, thói quen dệt thành đời, tâm mê hoàn cảnh hóa xiềng, tâm sáng, nghịch cảnh mở lối. Không phải đời giam người, mà là người chưa ra khỏi bóng tối của mình. Vận mệnh không phải căn phòng khóa kín,
Nó giống con đường hiện dần dưới mỗi bước chân. Bước trong vô thức, lối cũ lặp lại. Bước trong tỉnh thức, dòng mới mở ra. Không cần chống trời, không cần trách mệnh, không cần oán người. Chỉ cần soi lại từng ngày đang sống, trong sáng hay trong mê. Vì rốt cuộc, không ai sống trong bản án vô hình, chỉ sống trong độ sáng của chính tâm mình. Và khi tâm đủ sáng, câu hỏi đời do ai quyết không còn đè nặng. Nó hóa thành một lời nhắc rất khẽ. Mỗi khoảnh khắc trôi qua đều là một nét bút mới. Viết sáng hay viết tối là do nơi tâm đang đứng. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.